Đây là một chuyện khủng khiếp, đây là chuyện máu đổ để mà tiếng Việt nó còn. Cho nên mỗi lần nói tiếng Việt ta đừng tưởng đó là tự nhiên, không tự nhiên chút nào hết. Lại hãy làm người Ai Cập đi không biết là tiếng mẹ đẻ là khó nói như thế nào, không nói được, vô cùng khó nói, vì nó đã chết rồi, nó thân tài mã dại rồi, nó bị văn hóa Ai Cập nuốt sống. Mặc dù Ai Cập không phải là văn hóa tầm thường đâu, nhưng mà sơ suất chỉ lơ để một tí thôi là vậy là người Ai Cập mắc được. Không phải họ ngu, không phải họ không có văn hóa, nhưng họ có một cái tật khủng khiếp là lơ đễnh một chút thôi, mất hết, không còn gì. Xin chúng ta đừng lơ đễnh như vậy. Hãy để tiếng Việt đó nó còn có thể ca hát được. Mà muốn vậy thì phải yêu Truyền Kiều, yêu quốc âm thi tập. Như là Ai Cập bây giờ nói tiếng gì bạn biết không? Ai Cập bây giờ nói tiếng gì? Ả Rập. Và niềm tin của người Ai Cập bây giờ là gì? Hồi giáo. Có nghĩa là Hồi giáo, văn hóa chữ Ả Rập nuốt sống Ai Cập rồi. Ai Cập không còn gì hết, đâu có tự nhiên đâu bạn. Một nền văn hóa rực rỡ những cuộn giấy mà chôn trong kim tự tháp hàng ngàn năm trước và đã có chữ có giấy rồi, khủng khiếp chưa? Người ta nói là Trung Quốc luôn dỗ ngực tự hào là nước đầu tiên phát minh ra giấy. Nó xạo như nhiều thứ xạo khác đó. Mấy ngàn năm trước, 4-5 ngàn năm trước, Ai Cập đó có đầy những cuộn giấy mà bây giờ chúng ta còn thấy đấy. Cái chữ giấy rồi chữ tiếng Anh tiếng Pháp là do chữ là papyrus. Thì làm sao mà Trung Quốc là nước đầu tiên phát minh ra giấy mà Trung Quốc nhất tuyệt. Ngay Đông Pha tôi có nhiều tiến sĩ đó cãi có với tôi là Trung Quốc nhất tuyệt, Trung Quốc cái gì cũng đầu tiên của thế giới kể cả phát minh ra giấy. Tôi nói bạn có khùng không vậy? Cái tin này nó nói gì tin đấy? Cả thế giới tức là Trung Quốc nói gì là tin đấy, nó đầu tiên phát minh ra giấy tin luôn. Trời ơi, người Ai Cập họ lấy cái lau sậy bên bờ sông Nin đó họ làm giấy. Có lẽ là trước khi Trung Quốc biết cái văn minh là gì. Thật ra là chúng ta cần phải thận trọng trong những cái thông tin một chiều từ Trung Quốc đưa đi. Và để tôi nói này, tiếng Ai Cập hoàn toàn bị xóa sổ và những tín ngưỡng tâm linh Ai Cập hoàn toàn bị xóa sổ. Bạn biết có khi mà thời Napoleon quân đội Pháp vào bên Ai Cập đó, họ thấy một cái bia đá chằng chịt những chữ mà không ai biết cả thế giới, toàn bộ Ai Cập không biết là chữ gì, mặc dù là chữ mẹ đẻ. Tôi xin nhắc lại chữ mẹ đẻ nha, mà toàn bộ dân tộc không đọc được, không nói được. Bi kịch thảm thế như vậy đó là bài học. Rồi một sĩ quan của Pháp mới phá cái là không phải phá mà làm vỡ cái nền đó để mà đưa cái bia đá đó về Pháp. Thế là người Pháp thì là một dân tộc thuộc loại văn minh nhất thế giới tới thật cái này. Chính họ đã tìm ra Angkor Wat, chính họ đã xây Viễn Đông Bắc Cổ, tìm ra Đà Lạt cho chúng ta. Thì chính họ đã 20 năm trời một nhà bác học Pháp Champollion đã giải mã. Tôi xin nói bạn bây giờ học tiếng Anh gần chết rồi mới nói được, mới biết được cái gì. Anh này anh đứng trước một cái mà bây giờ là bao nhiêu phương pháp dạy, máy này máy kia phát âm cho bạn, còn cái ông này đứng trước một thứ chữ không ai biết hết. Bỏ 2 năm ra đọc là gì? Sao cũng viết 2 quyển sách là ngữ pháp Ai Cập, chữ Ai Cập và từ điển tiếng Ai Cập, dạy cho Ai Cập biết thế nào là tiếng mẹ đẻ, dạy cho Ai Cập biết thế nào là tiếng mẹ đẻ. Thì bây giờ một số chuyên gia của Ai Cập học theo Champollion là nhưng mà cũng là cần lưu hành trong dòng chuyên gia thôi. Người Ai Cập bây giờ vẫn tỉnh bơ nói tiếng Ả Rập và vẫn tỉnh bơ là không đọc được tiếng mẹ đẻ, nói được tiếng mẹ đẻ mà vui vẻ nói chuyện du khách bằng tiếng Ả Rập. Thì đó là nhiều nước như vậy, không phải là một nước. Vậy thì tiếng Việt ngày hôm nay chúng ta trao đổi với nhau là máu xương của ông bà ta đã bảo vệ nó, bảo vệ bằng máu, chứ bạn đừng có tưởng là tự nhiên là tiếng Việt nó trôi từ thời Hùng Vương tới với chúng ta đâu. Làm gì có cái tiếng Việt trôi, nó trôi nhẹ nhàng
chúng ta như vậy. Cho nên hồi nãy tôi nghe anh Tùng hát tôi yêu tướng nước tôi từ khi mới ra đời, tiếng ngàn năm thành tiếng lòng tôi, khóc cười theo mà nước nổi trôi. Tiếng Việt là tiếng khóc, tiếng cười của tổ tiên mình. Bây giờ tiếng Việt nhờ những Nguyễn Trãi, nhờ những Nguyễn Du thì nó mới còn sống sót. Nó sống sót không phải là thân tàn mãi dại nữa, nó sống sót. Nói với cô Phượng là nó đứng hiên ngang, đứng vững vàng và nó đẹp, đẹp tới mức mê hồn. Bạn biết tiếng Việt nó có những cái đẹp mà toàn thể các tiếng khác không có. Đương nhiên cái tiếng khác nó có cái hay của nó, chúng ta không có chê, nhưng mà cái hay của tiếng Việt cũng không nữa là có. Hôm nào cũng có gì chúng ta thì nói về cái kỳ diệu đó, kỳ diệu lắm mà. Không nước nào biết nói chân mày đâu, chân trời của lông mày, bờ thoai thoải của vai, bờ vai. Những nước khác không biết nói như vậy, là toàn bộ các nước khác không biết nói như vậy trừ người Việt thôi. Một từ bà bán ra bán chạy cũng biết nói cánh tay, tay như cánh chim bay lên. Nước ngoài đâu biết nói cánh tay này. Những chữ đơ, những chữ lơ, những chữ la, trừu tượng vô hồn, tràn ngập các thứ tiếng. Riêng tiếng Việt không nói thế. Tiếng Việt không nói cái tay mà nói là cánh tay. Tiếng Việt không nói cái mày mà nói chân trời của mày, chân mày. Tiếng Việt không nói cái vai mà nói bờ vai. Bạn mà nói cái vai, cái tay, cái mày thì xin lỗi là bạn không phải là người Việt. Bạn mới học tiếng Việt, bạn là một người nước ngoài mới học tiếng Việt thôi. Phải không nào? Nó kỳ diệu vô cùng như vậy. Mà cái kỳ diệu đó tại sao nó còn được? Thì đó là do Nguyễn Trãi, do Nguyễn Du đã giữ gìn nó, dâng lên cho chúng ta. Nói như vậy để cho chúng ta biết là chúng ta sở dĩ nói được tiếng Việt là nhờ Truyện Kiều còn, tiếng ta còn, quốc âm thi tập của Nguyễn Trãi, Truyện Kiều của Nguyễn Du, văn tế thuật loại chúng sinh Nguyễn Du đã tiếp sức sống cho tiếng Việt. Và không có những người như Nguyễn Du thì tiếng Việt nó bị bóp chết một cách thảm thiết. Và chúng ta hiện nay nói tiếng Tàu với nhau và thờ Khổng Tử, một mình Khổng Tử thôi, không có Hùng Vương, không có Nguyễn Trãi, không có Nguyễn Du gì hết. Chứ không tự nhiên. Đây là một chuyện khủng khiếp, đây là chuyện máu đổ để mà tiếng Việt nó còn. Cho nên mỗi lần nói tiếng Việt ta đừng tưởng đó là tự nhiên, không tự nhiên chút nào hết. Lại hãy làm người Ai Cập đi rồi biết là tiếng mẹ đẻ là khó nói như thế nào. Không nói được, vô cùng khó nói. Vì nó đã chết rồi, nó thân tàn mãi dại rồi, nó bị văn hóa Ai Cập nuốt sống. Mặc dù Ai Cập không phải là văn hóa tầm thường đâu, nhưng mà sơ suất chỉ lơ đễnh một tí thôi là vậy là người Ai Cập mắc rồi. Không phải họ ngu, không phải họ không có văn hóa, nhưng họ có một cái tật khủng khiếp là lơ đễnh một chút thôi, mất hết, không còn gì. Xin chúng ta đừng lơ đễnh như vậy. Hãy để tiếng Việt đó nó còn có thể ca hát được. Mà muốn vậy thì phải yêu Truyện Kiều, yêu quốc âm thi tập.